Hải Thanh, cuối cùng ta đã trở về. Có một đàn bà xấu xa muốn bắt ta, không thể để mụ ta biết ta ở đây. Đàn bà xấu xa? Chẳng lẽ là bọn buôn người? Nhóc con, yên tâm đi, ta sẽ không để mụ đàn bà xấu xa bắt cóc người đâu. Xin hỏi có ai không? Có việc gì? Là thế này, nhà chúng tôi có đứa nhỏ bị lạc, muốn hỏi thăm xem. Không có, ở đây tôi không thấy đứa nhỏ nào cả. Vậy tôi xin lỗi, đã làm phiền. Thằng nhóc chạy đi đâu rồi? Đi rồi. Ngươi có số liên lạc của người lớn trong nhà không? Để ta liên lạc người lớn đến đón ngươi. Alo. Ba của con tên gì? Ba con tên Tần Mục Viễn. Tần tiên sinh phải không? Là thế này, con trai của anh hiện đang ở chỗ tôi, phiền anh đến đây một chút. Quay đầu xe, đến biệt thự số 8. Lũ vô dụng, đến cả con nít cũng không trông coi được. Ta nuôi các ngươi để làm gì? Mục Viễn. Tiểu Ngôn nó cũng không phải lần đầu tiên bỏ đi, sẽ không có chuyện gì đâu. Chàng đừng quá lo lắng. Được, tôi đến ngay. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi tìm người. Tiểu Ngôn nhớ mẹ quá. Nếu con của tôi còn sống, chắc cũng tầm tuổi nó rồi. Nó ngủ rồi. Tiểu Ngôn bình thường rất cảnh giác. Đây là lần đầu tiên ở bên cạnh một người lạ mà ngủ say như vậy. Là cô, là anh. Không có gì. Phụ huynh như anh nên dành nhiều thời gian chăm sóc con cái hơn. Một đứa nhỏ như vậy chạy ra ngoài rất nguy hiểm. Mục Viễn. Tiểu Ngôn nó cũng không phải lần đầu bỏ đi, sẽ không có chuyện gì đâu. Chàng đừng quá lo lắng. Tần tiên sinh. Tần tiên sinh. Vâng, tôi sẽ chú ý. Vậy tôi đưa nó về trước. Tôi cũng nên nghỉ ngơi rồi. Ngồi đây. Ba ơi, ba cười trông như tên háo sắc vậy đó. Thằng nhóc này, con dám nói ba con như vậy hả? Có phải hay không? Gan to thế. Được rồi, nằm xuống đi, chuẩn bị đi ngủ thôi. Tiểu Ngôn, con có thật sự rất thích chị gái hôm nay không? Người chị ấy có mùi hương của mẹ. Ba ơi, con muốn đổi mẹ, được không? Thằng nhóc này, hình như tôi thật sự đã bỏ bê Tiểu Ngôn quá nhiều.
Tần. Tiểu Ngôn. Chào buổi sáng. Mục Viễn. Hôm nay anh muốn cùng tôi và Tiểu Ngôn ăn sáng chung. Tôi chủ yếu là muốn ở cùng Tiểu Ngôn. Tiểu Ngôn bây giờ cũng không còn nhỏ nữa. Ba mẹ tôi cũng luôn thúc giục chuyện hôn nhân của chúng ta. Không thể cứ để Tiểu Ngôn. Đừng lấy Tiểu Ngôn ra làm cái cớ. Trình Uyển Nhu, cô có thật sự xem Tiểu Ngôn như con ruột của mình không? Mục Viễn, anh đang nói gì vậy? Tiểu Ngôn là do tôi mang nặng đẻ đau 10 tháng trời mà ra. Tôi là mẹ ruột của nó. Cô tốt nhất nên nhớ kỹ. Cô là mẹ ruột của nó. Mục Viễn. Tiểu Ngôn, con nói cho mẹ biết, có phải có người nói xấu mẹ trước mặt ba không? Tần Tiểu Ngôn, mẹ đang nói chuyện với con đấy. Cái đứa nhỏ này sao lại vô giáo dục như vậy? Thật là đồ vô dụng. Hôm qua mày trốn ở xó nào rồi hả? Ngay cả ba mày mà mày cũng không giữ được, còn để cho con đàn bà nào đó thừa cơ chen chân vào. Dạy cho tao, hôm nay đừng hòng được ăn cơm. Nhất định phải cho mày một bài học. Lại đây. Cái gì nên nói, cái gì không nên nói, không cần tôi phải dạy bà chứ. Tôi hiểu. Mẹ dạy dỗ đứa con hư là chuyện đương nhiên mà. Bà là người tôi đặc biệt chọn ra, giúp tôi làm việc. Lợi ích sẽ không thiếu phần của bà đâu. Bụng đói quá, muốn ăn cơm chị gái xinh đẹp nấu quá đi. Mình phải đi tìm chị gái xinh đẹp. Tiểu Ngôn, em bị sao vậy? Ăn từ từ thôi Tiểu Ngôn. Ba em không cho em ăn cơm sao? Mụ đàn bà xấu xa bắt nạt em. Chẳng lẽ lần trước ta hiểu lầm rồi sao? Người đàn bà xấu xa này không phải kẻ buôn người, mà thật ra là bảo mẫu của Tần gia. Tiểu Ngôn, chuyện gì đó bắt nạt em, ba và mẹ em có biết không? Cô ta không phải mẹ của em không có mẹ. Thì ra Tiểu Ngôn là con nhà đơn thân. Không sao đâu. Sau này nếu gì đó bắt nạt em thì em cứ đến chỗ này, chị sẽ bảo vệ em. Người đâu? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi tìm cho ta. Dạ vâng. Tiểu thiếu gia. Tần Tiểu Ngôn. Tiểu thiếu gia. Biệt thự này ai đang ở vậy? Nghe nói là một người phụ nữ, mới chuyển đến được vài ngày, vẫn chưa gặp mặt. Người phụ nữ? Xin hỏi có ai ở nhà không? Có việc gì? Là thế này, nhà chúng tôi có đứa nhỏ bị lạc. Muốn hỏi cô một chút. Tôi không thấy. Ở đây tôi không thấy đứa nhỏ nào cả. Người thua rồi. Người đã hứa rồi. Bây giờ phải đi đọc sách rồi. Cái gì? Chuyện nhỏ thế này mà cũng không làm được. Ngươi làm tổng giám thế nào vậy? Mục Viễn không thể nào để mắt đến cô ta. Nhất định là con tiện nhân đó đã dùng thủ đoạn gì đó. Cho dù vào được Tần thị thì đã sao? Ta có cách khiến cô ta tự mình cút khỏi đó. Giang Noãn, ngươi cứ chờ đấy. Tỷ tỷ, tỷ có thể làm mẹ của em không? Tiểu Ngôn,
Tỷ không thể làm mẹ của em được. Tuy mẹ của em không còn nữa, nhưng em cũng không thể nhận bừa mẹ được. Nếu để mẹ em biết được, cô ấy sẽ rất đau lòng. Em biết ngay là mọi người đều không thích em mà. Tiểu Ngôn, Tiểu Ngôn, Tiểu Ngôn nó sao vậy? Không cần quan tâm nó đâu, nó sẽ ổn thôi. Hôm nay vẫn cảm ơn cô đã chăm sóc nó. Không có gì, chỉ là việc nhỏ thôi mà. Tần tiên sinh, tôi nghe nói bảo mẫu nhà anh không cho nó ăn cơm. Trẻ con còn nhỏ, bị bắt nạt cũng không dám nói. Nhưng anh là ba của nó, vẫn nên chọn lọc kỹ càng người chăm sóc nó. Bảo mẫu, hôm nay không phải Uyển Nhu chăm sóc Tiểu Ngôn sao? Cảm ơn cô đã nhắc nhở, sau này tôi sẽ chú ý. Vậy tôi đi trước. Tiểu Ngôn, Tần Tiểu Ngôn, Tần Tiểu Ngôn, mở cửa. Đồ xấu xa, tất cả các người đều là đồ xấu xa. Con ghét các người. Có chuyện gì vậy? Hôm nay, ở chỗ gì Giang Noãn, chơi không vui sao? Chắc chắn là không vui rồi. Không sao đâu. Ba sẽ cho người mua căn biệt thự kế bên, đuổi cô ta ra ngoài. Như vậy, cô ta sẽ không bao giờ làm con trai ba buồn nữa. Không được phép bắt nạt chị ấy. Nói đi, hôm nay chuyện gì vậy? Được thôi. Chị ấy không muốn làm mẹ con. Con thích gì Giang Noãn như vậy sao? Chị ấy giống mẹ. Con có mẹ rồi. Cô ta không muốn làm mẹ của con. Cô ta không thích con. Dì Giang Noãn nói, mẹ của con phải là vợ của ba. Nhưng cô ta không muốn làm mẹ của con, chỉ muốn làm vợ của ba. Tần tiên sinh, tôi nghe nói bảo mẫu nhà anh không cho cậu bé ăn cơm. Trẻ con còn nhỏ, bị bắt nạt cũng không dám nói. Nhưng anh là ba của nó, vẫn nên chọn lọc kỹ càng người chăm sóc nó. Con thật sự thích gì Giang Noãn đến vậy sao? Vậy ba sẽ cân nhắc. Tần Tiểu Ngôn, chuyện lần trước ta không so đo với con. Nếu con còn dám chạy lung tung, con cứ đợi đấy. Lát nữa sẽ nói với ba con là con muốn gặp ba, ta mới đưa con đến công ty tìm ba. Nghe thấy chưa? Nghe thấy chưa hả? Tần Tiểu Ngôn. Giang Noãn, sao cô ta lại ở đây? Còn quan hệ tốt với cái đồ con hoang này nữa chứ? Không được, tôi tuyệt đối không thể để cô ta vào Tần thị tiếp xúc với Tần Mục Viễn. Nếu để Tần Mục Viễn biết được cô ta mới là mẹ ruột của Tần Tiểu Ngôn, 5 năm khổ tâm của tôi coi như đổ sông đổ biển. Xin lỗi Giang tiểu thư, cô không đậu phỏng vấn. Tôi có thể biết lý do tôi không đậu phỏng vấn không? Bản thiết kế này có vấn đề gì? Lý do? Được. Tôi thấy nhân phẩm của cô có vấn đề. Lý do này đủ chưa? Hơn nữa, bản thiết kế này của cô có chút giống với tác phẩm của nhà thiết kế quốc tế hàng đầu, Đại sư Vấn Thủy. Bản thiết kế này là của cô sao? Hơn nữa, loại người như cô tôi thấy nhiều rồi. Tuổi còn trẻ không lo học hành, ảo tưởng trà trộn vào Tần thị chúng tôi, dụ dỗ tổng giám đốc của chúng tôi. Cô là cái thá gì? Loại người như cô Tần thị chúng tôi không cần. Bản thiết kế này là của tôi. Nói tôi ăn cắp tác phẩm của người khác, xin hỏi anh có bằng chứng không? Chẳng lẽ văn hóa doanh nghiệp của Tần thị các người chỉ là lời nói vu khống bừa bãi? Cô là loại người gì? Muốn tôi đưa bằng chứng ra sao? Tôi nói cho cô biết, buổi phỏng vấn của cô không đạt. Mời cô rời khỏi đây, đừng ảnh hưởng đến người khác phỏng vấn. Được. Nếu văn hóa doanh nghiệp của Tần thị các người là như thế này, thì loại công ty này tôi không làm cũng được.
Tần tổng, sao tôi lại không biết? Tần thị của tôi lại có thể tùy tiện vu khống người phỏng vấn như vậy, sao? Điều mà Tần thị tôi coi trọng nhất, tuyển dụng nhà thiết kế, tôi không thể đến sao? Có thể đến. Nếu tôi không nhìn nhầm, đây là tác phẩm của đại sư Vấn Thủy. Tôi đã bảo mà. Sao tác phẩm này trông quen mắt thế? Tên tiện nhân này, ngay cả tác phẩm của đại sư Vấn Thủy cũng dám đạo nhái. May mà Tần tổng chúng ta sáng suốt. Nếu tuyển loại người như cô và Tần thị chúng ta, cả phòng thiết kế của Tần thị đều sẽ bị cô hủy hoại mất. Tôn tổng giám, thật thế sao? E là cái nhìn thoáng qua vừa rồi của anh còn chưa xem hết cả sơ yếu lý lịch của tôi. Kinh nghiệm, giải thưởng quốc tế, giải nhất, Vấn Thủy. Cô chính là đại sư Vấn Thủy. Tần Mục Viễn, tôi đợi 5 năm, anh cũng không chịu đụng vào tôi. Lần này, xem anh còn cố chấp đến khi nào. Chuyện gì vậy? Tôn tổng giám, là Trình tiểu thư. Tay của cô ta thò ra ngày càng dài rồi. Giang tiểu thư, tôi xin thay mặt Tần thị xin lỗi cô. Tôn tổng giám, sau này anh bị giáng chức xuống làm nhà thiết kế bình thường. Giang Noãn tiểu thư tuần sau sẽ vào làm, trực tiếp bổ nhiệm làm tổng giám phòng thiết kế. Sau này cô ấy là cấp trên của anh. Vâng. Giang tiểu thư, cô thấy cách xử lý như vậy đã hài lòng chưa? Tôi chỉ muốn một sự công bằng thôi. Tần tổng sáng suốt, quả không hổ danh là tổng tài của Tần thị. Tiểu Ngôn, em không tìm thấy ba sao? Ba em vừa rồi. Chị ơi cứu mạng. Sao vậy Tiểu Ngôn? Từ từ nói, đừng vội. Tiểu Ngôn, em nói cho chị biết chuyện gì đã xảy ra trước đã. Chị mau vào cứu ba đi. Dù sao anh ấy cũng từng giúp tôi. Tôi vào xem sao. Chắc cũng không sao đâu. Tiểu Ngôn, Tần Tiểu Ngôn, em hại chị rồi. Tần tổng, là Tiểu Ngôn bảo tôi đến xem anh. Tiểu Ngôn, Tần tổng, anh không sao chứ? Hay là để tôi đỡ anh qua đó? Mùi hương trên người cô sao quen thuộc thế nhỉ? Tần tổng, ngài hiểu lầm rồi Tần tổng. Ngài nhận nhầm người rồi. Mục Viễn, anh ở trong đó hả? Tần tổng, có người. Mục Viễn, chẳng lẽ vẫn chưa về? Mục Viễn, là anh phải không? Giữa ban ngày ban mặt mà khóa cửa, hay là có trộm lẻn vào rồi? Lâm trợ lý, anh đem chìa khóa văn phòng của Mục Viễn đưa cho tôi. Tôi nghi văn phòng anh ấy có trộm. Nhanh lên. Tên trộm đáng ghét. Sớm không đến, muộn không đến, lại đúng lúc này đến phá hỏng chuyện tốt của tao. Làm sao bây giờ? Lát nữa người khác vào, tôi biết giải thích thế nào. Mục Viễn, cút ra ngoài. Mục Viễn, cô ta là ai?
Sao anh lại đối xử với em như vậy? Giọng nói này, sao nghe quen thế nhỉ? Cô là cái thá gì mà dám đến chất vấn tôi? Tôi nói rồi, cút ra ngoài. Tiểu Lâm, tôi trả lương cho anh là để anh đến xem kịch sao? Trình tiểu thư, mời cô. Tôi đi trước. Tần tổng, Trình tiểu thư đã. Hú hồn. Buông ra. Xin lỗi. Năm trước đã bị gài bẫy một lần, nên thuốc giải vẫn luôn ở bên cạnh tôi. Giang tiểu thư, chúng ta trước đây có từng gặp nhau chưa? Không hề. Tần tổng, người tài giỏi như ngài, nếu đã gặp, tôi sao có thể không nhớ được chứ, đúng không? Chưa gặp. Nhưng sao tôi lại thấy cô quen thuộc đến thế? Tần tổng, ngài nói gì vậy? Ý tôi là Tiểu Ngôn hình như rất thích cô. Có lẽ là bình thường ngài dành cho Tiểu Ngôn quá ít thời gian. Tần tổng, tôi thấy Tiểu Ngôn có vẻ ít nói lắm. Tuy rằng ngài bận rộn công việc, nhưng sự trưởng thành của con vẫn không thể lơ là được. Cảm ơn cô. Dạo này Tiểu Ngôn làm phiền cô rồi. Sau này tôi sẽ có thời gian. Không phiền. Giang Noãn, cô lo chuyện người khác dạy con làm gì? Tôi sau này sẽ có thời gian cho con. Mang một bộ đồ nữ đến văn phòng tôi ngay lập tức. Tần tổng, có chuyện gì vậy? Cô sắp vào làm rồi, ăn mặc thế này ra ngoài bị người ta thấy không hay đâu. Tiểu Lâm, đưa Giang tiểu thư về nhà. Nếu lần này lại có sơ suất gì, anh cũng không cần đến nữa. Giang tiểu thư, mời cô. Đúng rồi Tần tổng, quần áo tôi sẽ giặt sạch sẽ trả lại cho ngài. Tôi muốn xem thử là con hồ ly tinh nào dám cướp đàn ông của Trình Huyền Nhu này. Đồ tiện nhân, chỗ của cô ở đây, có vấn đề gì cứ tìm tôi. Vâng. Hạ Linh, Lưu phó tổng bảo cô lên văn phòng. Cô còn ngây ra đó làm gì? Chẳng lẽ muốn Lưu phó tổng đích thân đến mời cô sao? Lão dê sồm lưu năng này đã hại đời biết bao nhiêu người rồi. Hạ Linh lần này tiêu đời rồi, trốn bao nhiêu lần cũng không thoát được. Mẹ cô ấy bị bệnh, lại không thể nghỉ việc. Giờ làm việc không lo làm việc, còn bàn tán sau lưng lãnh đạo hả? Không muốn làm nữa hả? Với lại, nếu Hạ Linh không đồng ý, Lưu phó tổng chẳng lẽ có thể ép buộc cô ấy sao? Không có lửa làm sao có khói. Theo tôi thấy, chuyện này không chừng là do Hạ Linh cố ý dụ dỗ Lưu phó tổng. 30 vạn. Cô ngủ với người bên trong một đêm. Số tiền này là của cô. Bé cưng, anh đã thèm muốn em từ lâu rồi. Lại đây, để anh hôn một cái nào. Lưu phó tổng, tôi cầu xin anh. Anh đừng, anh buông tôi ra. Đừng. Lát nữa tôi sẽ cho cô cầu xin tôi. Cô đừng tưởng đám người bên ngoài có thể giúp cô nhé. Tôi nói cho cô biết, trừ phi bọn họ không muốn làm nữa. Nghe nói cô có mẹ đang nằm viện. Cô ngoan ngoãn nghe lời, tôi có thể giúp đỡ tiền viện phí cho mẹ cô. Cô vào đây không biết gõ cửa hả?
Cô là ai? Sao tôi không biết? Công ty chúng ta khi nào lại có một mỹ nữ thế này? Lưu Phó Tổng, chào anh. Tôi là tổng giám thiết kế mới đến, Giang Noãn. Giang Noãn phải không? Cô có việc gì sao? Dạ thưa Lưu Phó Tổng, Tần Tổng có một văn kiện cần anh ký. Sắp đến giờ rồi, gấp quá. Anh xem qua nhé. Sắp đến giờ rồi. Cảm ơn Lưu Phó Tổng. Giang Noãn, vóc dáng này chẳng phải bốc lửa hơn Hạ Linh kia nhiều sao? Một tuyệt sắc giai nhân như vậy, nếu ta có thể nếm trải được hương vị đó, chắc là sẽ đã lắm. Alo, là tôi, Trình Uyển Nhu. Tiểu Ngôn. Tiểu Ngôn. Sao Tiểu Ngôn lại trốn chị? Nếu Tiểu Ngôn không muốn nói chuyện với chị, vậy thì chị ơi, chị có thể làm mẹ của em không? Tại sao Tiểu Ngôn lại muốn chị làm mẹ của em? Mấy đứa trẻ khác nói Tiểu Ngôn không có mẹ, là đồ con hoang. Không ai thích Tiểu Ngôn cả. Sao lại thế được? Tiểu Ngôn của chúng ta ngoan ngoãn, lại hiền lành như vậy mà, đúng không? Cô Giang, chúng ta nói chuyện một chút. Cô Giang, bản hợp đồng này cô xem qua trước đã. Hợp đồng tuyển dụng. Mỗi tháng 100 vạn. Cô Giang, nếu cô thấy không đủ, vẫn có thể thêm. Tiểu Ngôn rất thích cô. Nó chỉ muốn cô làm mẹ của nó thôi. Tôi đối với Tiểu Ngôn quả thật là thiếu quan tâm. Cô là người duy nhất ngoài tôi ra mà Tiểu Ngôn bằng lòng thân cận. Nó rất thích cô. Vì vậy, cô Giang, tôi muốn thuê cô làm mẹ của Tiểu Ngôn. Cô chỉ cần ở bên cạnh nó là được. Được không? Tôi suy nghĩ một chút đã. Từ khi Tiểu Ngôn sinh ra, những người xung quanh nó đều tìm mọi cách để lấy lòng nó. Nó cũng rất ngoan. Thật ra, nó đều biết những người đó thích nó chỉ vì nó là con trai của Tần Mục Viễn tôi. Nhưng cô thì khác. Chỉ có cô là thật lòng yêu thương và quan tâm nó. Được, tôi đồng ý. Nhưng nói trước nhé, tôi chỉ chịu trách nhiệm làm mẹ của Tiểu Ngôn thôi. Những chuyện khác anh đừng có mơ tưởng. Cô chỉ cần làm tốt vai trò mẹ của nó là được rồi. Chúng ta chỉ là quan hệ hợp đồng, cũng sẽ không công khai. Chị ơi, bây giờ chị là vợ của ba em rồi. Sau này em có thể gọi chị là mẹ được không? Vợ. Trong hợp đồng không có điều khoản này. Đúng rồi, Tiểu Ngôn, từ nay về sau, mẹ chính là mẹ của con rồi. Con cũng có mẹ rồi. Thôi nào, mẹ còn phải đi làm. Con ở đây, ngoan ngoãn nghe lời ba, được không? Con nhất định sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Lưu số của tôi lại nhé. Sau này có việc gì thì cứ liên lạc. Đúng rồi, tối nay đợi tôi, chúng ta cùng về nhà. Tôi biết rồi. Giang Noãn ơi Giang Noãn,
Thế này có khác nào tự bán mình đi đâu. Nếu không có cô đến kịp thời thì tôi... Không sao đâu. Hôm nay dù là ai, tôi cũng sẽ giúp đỡ như vậy. Đúng rồi, Lưu phó tổng này đối xử với mọi người như vậy, sao mọi người không tố cáo hắn ta? Tôn tỷ cũng đã nói rồi, đó là phó tổng đấy. Chúng tôi đều là nhân viên nhỏ của công ty, chịu chút ấm ức cũng không sao. Nhưng nếu chuyện ầm ĩ lên, công ty chắc chắn sẽ không bênh vực chúng tôi. Hơn nữa, mẹ tôi hiện đang bệnh nặng, cần phải dùng tiền. Giang Noãn, phải không? Vâng, tối nay có một đơn hàng lớn. Sau khi tan làm, cô đi với tôi một chuyến. Nhưng mà, Lưu tổng, tối nay tôi hủy hết mọi việc đi. Đơn hàng lớn này, nếu cô làm mất, tôi nhất định sẽ không để cô yên đâu. Không. Noãn Noãn, cô không sao chứ? Đều tại tôi mà cô bị liên lụy. Vậy tối nay cô tính sao? Có gì tôi có thể giúp cô không? Không sao. Cô đừng lo. Hôm nay cứ coi như Giang Noãn tôi kết bạn với cô. Tôi xem qua hợp đồng rồi, đúng là một đơn hàng lớn. Tối nay người tiếp khách chắc không ít. Hắn ta không thể nào trước mặt nhiều người như vậy mà làm gì tôi được. Được, vậy có chuyện gì thì nhất định phải tìm tôi đấy. Tuy tôi không làm được gì, nhưng tôi có thể báo cảnh sát, tuyệt đối không liên lụy đến cô. Trình tiểu thư, mọi thứ đã sắp xếp xong. Tối nay tôi sẽ trực tiếp dẫn người qua đó. Giang Noãn, còn không mau kính rượu mọi người để tạ lỗi. Tôi... Xin lỗi mọi người, tôi kính mọi người một ly. Nhiều người đang đợi cô như vậy. Giang tiểu thư chỉ uống một ly, có hơi không phải phép. Tự phạt 3 ly, không quá đáng chứ. Nếu cô làm ảnh hưởng đến đơn hàng, tôi nhất định sẽ không để cô yên đâu. Xin lỗi mọi người. Tự phạt 3 ly. Đủ chưa? Giang tiểu thư, tiểu lượng thật tốt. Chúng tôi cũng không làm khó cô. Bồi bàn, cho Giang tiểu thư một ly nước ép. Giang Noãn tiểu thư đâu rồi? Tần tổng tìm cô ấy có việc. Noãn Noãn bị Lưu phó tổng dẫn đi rồi. Lâm trợ lý, anh có thể cứu cô ấy không? Cô đừng lo lắng, tôi đi tìm Tần tổng. Sự hợp tác giữa Tần thị và Trình thị lần này đều nhờ có sự giúp đỡ của mọi người. Tiểu Giang, kính mọi người một ly. Kỳ lạ, sao lại thấy nóng thế nhỉ? Chẳng lẽ là... Không cần kính rượu đâu, hợp đồng chúng ta đã ký rồi. Giang tiểu thư cũng say rồi. Lưu tổng đưa Giang tiểu thư về nghỉ ngơi trước đi. Vậy chúng tôi xin phép đi trước. Được. Tiểu Giang, cô say rồi. Tôi không có. Xin lỗi. Tôi đi vệ sinh một lát. Làm gì thế? Sao lại lén lút gọi điện thoại? Sao vậy? Cô sợ tôi hả? Không có. Lưu tổng, anh hiểu lầm rồi. Tôi chỉ hơi khó chịu. Tôi muốn chồng tôi đến đón. Chồng? Cô lừa ai đấy? Trong sơ yếu lý lịch của cô rõ ràng ghi là chưa kết hôn. Chỉ là tiếp rượu bình thường thôi. Nhanh lên. Chồng cô là Tần Mục Viễn.
Đúng vậy. Chồng tôi là Tần Mục Viễn. Nếu anh dám động vào tôi, anh ấy nhất định sẽ không tha cho anh. Còn nhóc này, lừa người cũng không tìm hiểu cho rõ. Tần Mục Viễn, cả công ty ai mà không biết anh ta có vị hôn thê. Cô cứ ngoan ngoãn theo tôi đi. Tần tổng, không phải người mà cô có thể mơ tưởng. Cô nói xem Tần Mục Viễn có gì tốt? Chẳng là có tí tiền thôi sao? Cô theo ông đây. Con nhỏ này, rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt phải không? Hôm nay ông đây phải chơi cô. Bảo bối, anh đến đây. Tần tổng. Tần tổng, tôi sai rồi, tôi không dám nữa đâu. Tần tổng, người của tôi mà anh cũng dám động vào. Lưu Năng, anh gan to lắm. Giang Noãn là... Chẳng lẽ Giang Noãn không lừa tôi? Khó trách Trình Uyển Nhu, người đàn bà này lại muốn hại cô ta. Xem ra tôi bị lợi dụng rồi. Tần tổng, tôi không biết Giang Noãn là người của ngài. Tất cả những chuyện này đều là Trình tiểu thư bảo tôi làm. Tất cả đều do cô ta sắp đặt. Chuyện này không liên quan đến tôi. Trình Uyển Nhu, nếu cô dám lợi dụng tôi thì đừng trách tôi khai ra cô. Trình tiểu thư, ý của anh là Trình Uyển Nhu? Phải, là Trình tiểu thư. Cô ta ép tôi làm vậy. Tại sao Trình Uyển Nhu lại hết lần này đến lần khác nhắm vào cô? Giữa hai người rốt cuộc có bí mật gì? Điều tra Lưu Năng, từ ngày mai tôi không muốn thấy người này xuất hiện trong công ty nữa. Vâng. Nóng quá. Nhanh lên. Ba. Mẹ ơi, con muốn ngủ với mẹ. Nóng quá. Ngoan nào. Mẹ ngủ rồi. Con ra ngoài trước đi. Đừng làm mẹ thức giấc nhé. Được không? Tiểu Ngôn rất ngoan mà. Sẽ không làm mẹ thức giấc đâu. Con muốn ngủ với mẹ thì sẽ không có em gái đâu. Vậy con nhường mẹ cho ba. Là con sẽ có em gái phải không? Có bao giờ ba lừa con đâu. Mọc ngoéo. Ai lừa thì người đấy là cún. Con có em gái rồi. Cứu tôi với. Tôi khó chịu quá. Giang Noãn, cô hãy suy nghĩ cho kỹ. Cô chắc chắn muốn tôi giúp cô chứ? Cảm giác thật quen thuộc. Tự cô chuốc lấy thôi. Giang Noãn, tối qua cô đã làm gì vậy? Cô định đi đâu? Chuyện tối qua là ngoài ý muốn. Tôi cũng không ngờ lão già dê sồm Lưu Năng lại bỏ thuốc tôi. Cô biết rõ hắn ta là kẻ háo sắc, cô còn dám đi với hắn ta. Giang Noãn, cô gan lắm. Tôi cũng không ngờ hắn ta là người của Trình thị. Trình thị. Giang Noãn, cô có quen Trình Uyển Nhu không? Trình Uyển Nhu? Không quen. Không quen. Cô căng thẳng cái gì? Mẹ ơi. Tiểu Ngôn, chào buổi sáng. Ba nói mẹ sắp sinh em gái cho con. Khi nào em gái ra đời vậy mẹ? Tiểu Ngôn, việc sinh em bé cần rất nhiều thời gian. Con ngoan ngoãn nhé, mẹ đi làm bữa sáng cho con. Được không nào? Được. Cái đó, Tần tiên sinh, chuyện tối qua là ngoài ý muốn. Anh yên tâm, chúng ta đã ký hợp đồng rồi. Tôi nhất định sẽ giữ lời hứa. Tôi sẽ không mơ tưởng hão huyền điều gì khác. Thật ra cô có thể. Tôi trước tiên
Đi làm bữa sáng cho Tiểu Ngôn đã. Giang Noãn, trên người cô còn bao nhiêu bí mật mà tôi không biết? Tôi đã bảo Lâm trợ lý thu thập được rất nhiều bằng chứng hắn quấy rối cấp dưới trong công ty. Đã gửi đến đồn cảnh sát rồi. Cảm ơn anh. Nhưng hắn ta cũng đã khai ra người đứng sau giật dây là Trình Uyển Nhu. Giang Noãn, tôi hỏi cô một câu. 5 năm trước, tối ngày 18 tháng 6, cô có đến khách sạn Đế Hoàng không? Không có. Nếu Tần Mục Viễn biết được tôi là loại người vì tiền mà bán rẻ bản thân, anh ấy nhất định sẽ không để tôi gặp Tiểu Ngôn nữa. Chuyện của chúng ta không ai biết. Nếu để đồng nghiệp biết chúng ta ở bên nhau sẽ rất không tốt. Tôi xuống xe trước đây. Tiểu Lâm, điều tra mối quan hệ giữa Giang Noãn và Trình Uyển Nhu. Bên cạnh Tiểu Ngôn không thể giữ người có tâm cơ sâu nặng. Vâng, tổng tài. Ngoài ra, thay tôi nhắn với Trình Thị, hôn ước giữa tôi và Trình Uyển Nhu hủy bỏ. Nếu Trình Thị còn dám động đến người bên cạnh tôi thì Tần Thị và Trình Thị sẽ không cần thiết phải hợp tác nữa. Cần tôi đến đón hai mẹ con không? Không cần đâu, anh bận việc mà. Không cần đến đón chúng tôi đâu. Tôi với Tiểu Ngôn, chúng tôi đã gọi xe rồi, sẽ về nhà ngay thôi. Được rồi, có việc gì thì gọi điện thoại nhé. Tiểu Ngôn, ba bận việc, không đến đón chúng ta được, nên con phải chịu khó đi taxi với mẹ. Không sao đâu, chỉ cần được ở bên mẹ, con làm gì cũng được. Đại ca, chính là con đàn bà này. Chúng ta tranh thủ nhanh chóng xử lý việc này đi. Chủ thuê nói bắt cóc con đàn bà này thôi, sao lại có thêm một đứa trẻ nữa? Thôi, bắt luôn cả nó. Các người là ai? Muốn làm gì? Đừng làm bậy. Chủ nhân của chúng tôi muốn mời cô đến làm khách. Đây chẳng phải là Giang Noãn sao? Đây là điện thoại của Noãn Noãn. Giờ phải làm sao? Báo cảnh sát ngay. Tiểu Ngôn đâu? Thiếu gia, tiểu thiếu gia vẫn chưa về. Không đúng, với tốc độ của họ thì phải về từ lâu rồi. Giang Noãn đâu? Đã gọi điện thoại chưa? Phu nhân chưa gọi điện thoại về. Cô ấy và tiểu thiếu gia đến giờ vẫn chưa về. Chuyện gì thế này? Giang Noãn khi nào thì kết hôn vậy? Alo, xin chào. Cô là ai? Anh là chồng của Giang Noãn phải không? Tôi là đồng nghiệp của cô ấy, tôi tên là Hạ Linh. Tôi vừa thấy ở cổng bệnh viện cô ấy và một đứa bé bị người ta bắt cóc. Tôi nhặt được điện thoại của cô ấy. Cô có nhìn rõ mặt bọn chúng không? Không, không có. Bọn chúng đều đeo kính râm, tôi không nhìn thấy gì cả. Nhưng mà cái gì? Tôi chụp được biển số xe của bọn chúng rồi. Được, gửi ảnh cho tôi. Cô ở đến đó đừng đi đâu cả, tôi sẽ cho người đến đón cô. Vâng, được. Giọng của người này sao lại quen thuộc đến thế? Cậu đến cổng bệnh viện đón một người. Hạ Linh, đồng nghiệp của Giang Noãn. Là cô ta. Cậu quen cô ta? Gặp một lần rồi, tôi đến ngay. Hắc thủ 6, giúp tôi tra một biển số xe. Tôi cần toàn bộ thông tin của chủ xe, ngay lập tức. Bắt chúng tôi đến đây muốn làm gì? Chúng tôi có thể vì cái gì chứ? Đương nhiên là vì tiền rồi. Đi, trói cô ta lại cho ta. Nhiều lời vô ích, không được bắt nạt mẹ tôi. Con nhỏ xinh đẹp thế này, tiếc là vẫn chưa thể động vào. Mày nói xem tên thuê mình xử lý cô ta thế nào đây? Nếu muốn xử cô ta, chi bằng để anh em chơi đùa một chút đã. Các người có gì thì nhắm vào tôi đây, đừng làm hại con tôi.
Còn lắm mồm nữa, tao bán con mày ngay bây giờ. Thằng nhóc, chắc cũng đáng giá kha khá đấy chứ. Tần tổng, việc ngài giao cho tôi điều tra trước đây đã có kết quả rồi. Giang tiểu thư năm đó xuất ngoại rất vội vàng, không mang theo gì cả. Tuy nhiên, Giang tiểu thư hình như đã sinh con ở nước ngoài. Sao lại có chuyện trùng hợp như vậy chứ? Năm đó Uyển Nhu cũng nói là muốn ra nước ngoài dưỡng thai, lo lắng đứa bé gặp chuyện không may, nên mới chọn sinh ở nước ngoài. Tần tổng, người của chúng ta đã tìm được vị trí của Giang tiểu thư và tiểu thiếu gia rồi. Xuất phát cứu người ngay lập tức. Alo, tiểu thư, người chúng tôi đã bắt được rồi. Nhưng mà còn có một đứa trẻ, xử lý thế nào đây? Cái gì? Lũ ngu các ngươi, đàn bà con nít cũng không phân biệt được hả? Đứa bé này cứ bám theo người phụ nữ đó, chúng tôi không tiện ra tay, đành phải trói cả hai lại. Đứa trẻ này ta còn có ích. Còn về người phụ nữ kia, thưởng cho các người đó. Chỉ cần không ngủm, muốn chơi thế nào thì chơi. Tao xem nó dơ bẩn rồi, còn tranh giành đàn ông với tao thế nào nữa? Anh em, lần này hai ta có phúc rồi. Tiểu Ngôn, mẹ sẽ đi dụ bọn xấu. Thừa lúc chúng không để ý, con chạy nhanh đi. Không, con không muốn bỏ lại mẹ. Tiểu Ngôn ngoan, lát nữa con ra ngoài tìm ba, để ba đến cứu mẹ. Nếu không thì con ở lại đây không đi, ai đến cứu mẹ chứ? Con sẽ đi tìm ba, rồi quay lại cứu mẹ. Được. Tiểu Ngôn ngoan nào. Mẹ yêu con. Mẹ ơi, mẹ nhất định phải đợi con. Nó muốn chạy kia, bắt lấy nó, đứng lại. Mẹ ơi, con nhất định sẽ tìm người cứu mẹ. Buông tôi ra. Đồ tiện nhân, tao xem mày còn chạy đi đâu được nữa. Đứa bé đâu, con khốn, dám tính kế chúng tao. Hôm nay tao cho mày biết tay, cái giá phải trả cho việc tính kế tao. Anh, chúng ta đã nói rồi đấy nhé, cứ từ từ mà hưởng. Nhưng mà anh phải nhanh lên đấy. Mày vội cái gì? Bên thuê đã dặn rồi, để con đàn bà này lại cho chúng ta chơi. Chúng ta có thời gian mà. Hơn nữa, cũng đâu nói khi nào thả đi. Nếu anh thích thì sau này chúng ta cứ giữ lại mà chơi. Các người muốn làm gì? Làm gì hả? Dĩ nhiên là làm mày rồi. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Các người làm vậy là phạm pháp đấy, sẽ bị quả báo thôi. Quả báo? Chỉ sợ mày không có cơ hội để báo ứng tụi tao đâu. Lại đây nào, người đẹp, để anh yêu thương em nào. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Anh, chuyện gì thế này? Noãn Noãn, không sao chứ? Tần Mục Viễn, sao giờ anh mới đến? Anh đến rồi, giờ không sao nữa. Vợ của Tần Mục Viễn tôi, mà các người cũng dám động vào. Chán sống rồi hả? Tần Tổng, Tần Tổng, xin ngài tha cho chúng tôi. Chúng tôi cũng chỉ vì miếng cơm manh áo thôi. Tất cả là do người đàn bà đó, là do ta sai khiến tôi bắt cóc vợ ngài, không liên quan gì đến chúng tôi cả. Đàn bà? Đúng, là người đàn bà đó. Đưa cho chúng tôi một số tiền lớn, nếu không cho chúng tôi 100 lá gan, chúng tôi cũng không dám làm vậy đâu. Chúng tôi chưa từng gặp người thuê, chỉ biết là một người phụ nữ. Tuy chúng tôi không biết bà ta trông như thế nào, nhưng tôi nhận ra giọng nói của bà ta. Tần Tổng, chỉ cần ngài thả chúng tôi nhất định sẽ tìm ra người đàn bà đó. Các người chắc chắn có thể tìm ra chứ? Chắc chắn, tôi nhất định sẽ tìm ra bà ta. Chúng tôi nhận ra giọng nói của bà ta. Chuyện này tôi tự mình giải quyết được, nhưng hai người các anh phải trả giá cho hành động hôm nay. Tần Tổng. Mẹ sao vậy?
có phải bị người ta bắt nạt không? Đừng lo, mẹ con chỉ hơi mệt thôi. Mẹ con cần nghỉ ngơi. Tiểu Ngôn ngoan, phải nghe lời, đừng làm ồn mẹ. Ba đưa mẹ đến bệnh viện trước nhé, được không? Tiểu Lâm, lái xe. Giang tiểu thư bị va đập vào đầu, bị chấn động não nhẹ, còn lại chỉ là những vết thương ngoài da, bôi thuốc là khỏi. Khoảng thời gian này cần chú ý nghỉ ngơi. May mà em không sao. Nếu không anh đã tra ra rồi. Tân tổng, chúng tôi đã điều tra một chút tài khoản đứng tên bọn bắt cóc. Phát hiện khoảng thời gian trước đã có một khoản tiền lớn được chuyển vào. Chúng tôi lần theo tài khoản chuyển tiền để điều tra thì phát hiện đó là tài khoản ở nước ngoài của người họ hàng xa bên Trình Thị. Trình Thị lại là cô ta. Xem ra tôi đối với cô ta vẫn còn quá nương tay, cho nên cô ta mới dám hết lần này đến lần khác vượt quá giới hạn của tôi. Bọn bắt cóc, nghe nói ban đầu chỉ định bắt cóc phu nhân, không ngờ lại bắt nhầm tiểu thiếu gia, bắt nhầm. Tôi thấy cô ta muốn lợi dụng Giang Noãn để khống chế Tiểu Ngôn. Thông báo xuống dưới, hủy bỏ mọi hỗ trợ tài chính của Tần Thị dành cho Trình Thị. Từ nay về sau, Tần Thị và Trình Thị sẽ vĩnh viễn không hợp tác nữa. Nếu như năm đó người phụ nữ đó là cô thì tốt biết mấy. Tiểu Ngôn và cô ấy thật sự rất giống nhau. Giúp cô ấy và Tiểu Ngôn làm xét nghiệm ADN đi. Tôi không tin trên đời này lại có nhiều chuyện trùng hợp như vậy. Ý ngài là đợi có kết quả giám định rồi hãy nói sau. Dạ. Giang Noãn tiểu thư, nếu cô và tiểu thiếu gia là mẹ con ruột thì chẳng phải Tiểu Ngôn đâu? Tiểu Ngôn, nó không sao chứ? Yên tâm đi, Tiểu Ngôn không sao đâu. Nó chỉ bị ngã khi chạy thôi. Vết thương vừa được xử lý xong. Không sao là tốt rồi. Không sao là tốt rồi. Giang Noãn, tại sao cô lại đối xử tốt với Tiểu Ngôn như vậy? Vì nó, cô có thể liều mạng. Tôi, bác sĩ, con tôi đâu rồi? Con, đứa bé không còn nữa rồi. Đứa bé của cô sinh ra đã qua đời rồi. Tôi chỉ không muốn nó xảy ra chuyện gì thôi. Mẹ ơi, Tiểu Ngôn, đừng làm phiền mẹ nghỉ ngơi. Cháo vẫn còn nóng. Cô đã hôn mê một ngày rồi, ăn chút gì đi đã. Để tôi làm cho, cô là người bệnh. Anh, hai người. Vậy, hai người cứ nói chuyện đi, tôi đi trước đây. Hai người là sao vậy? Đứa bé này là... Không có gì đâu. Chỉ là tổng tài đến thăm hỏi nhân viên thôi. Không phải đâu, đây là mẹ của Tiểu Ngôn, còn kia là ba của Tiểu Ngôn. Cô đừng giả vờ nữa, con trai cô đã thừa nhận rồi. Tôi đã nói mà, giọng nói gọi điện thoại cho tôi hôm đó. Sao nghe quen quá. Noãn Noãn, giỏi lắm nha. Ngay cả đóa hoa cao lãnh như Tần tổng mà cô cũng hái được. Đừng nói bậy, không có chuyện đó đâu. Thôi, trở lại vấn đề chính. Sao cô lại đột nhiên đến đây? Tôi nghe nói cô nhập viện, tôi đặc biệt đến đây thăm cô. Thật ra, Noãn Noãn, tôi đến để cảm ơn cô. Hôm đó, nếu không có cô, tôi đã bị lão lưu manh lưu năng làm hại rồi. Không sao đâu. Hơn nữa, cô còn giúp tôi đóng viện phí cho mẹ tôi nữa. Khoan đã. Ai giúp cô đóng viện phí? Tiền phẫu thuật của mẹ tôi đột nhiên có người đóng đủ rồi. Ca mổ cũng đã xong. Là cô sao? Tôi không có. Không phải tôi. Biết đâu là người ái mộ nào đó của cô.
không nỡ để cô vất vả như vậy. Thôi, đừng nói về tôi nữa, nói chuyện của cô đi. Cô quen biết Tần tổng thế nào? Tôi với anh ấy. Tổng tài, kết quả xét nghiệm đã có rồi. Độ trùng khớp là 99,8%. Kết quả giám định xác nhận là mẹ con. Quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của tôi. Trình Uyển Nhu, cô thật sự đã bày ra một ván cờ lớn đấy. Tổng tài, thật ra cậu chủ nhỏ là con của anh và phu nhân. Vậy đêm 5 năm trước, từ đầu đến cuối, căn bản không phải Trình Uyển Nhu, mà là Giang Noãn. Hôm đó tôi đến bệnh viện thăm mẹ, ngay lúc bắt gặp bọn họ bắt cóc cô, làm tôi sợ khiếp. Lúc tôi nhặt được điện thoại của cô, đúng lúc Tần tổng gọi điện tìm cô. Cô không biết đâu, phản ứng của anh ấy sau khi nghe tin cô bị bắt cóc, bây giờ nghĩ lại, đúng là ngọt ngào biết mấy. Anh ấy thật sự lo lắng cho tôi như vậy sao? Mẹ ơi, lúc mẹ ngất xỉu, ba lo cho mẹ lắm đó. Con chưa từng thấy ba căng thẳng như vậy. Giang Noãn, cái đồ sao chổi nhà cô tự mình ra ngoài dụ dỗ đàn ông thì thôi đi, còn dẫn theo cả Tiểu Ngôn nữa chứ. Cô đúng là đàn bà này, ban ngày ban mặt phát điên cái gì vậy? Cô dám đẩy tôi, cô biết tôi là ai không? Tôi mặc kệ cô là ai. Cô vừa vào cửa đã động thủ, chính là cô sai. Tôi nói cho cô biết, hôm nay có tôi ở đây, cô đừng hòng động vào Giang Noãn. Đúng là gần mực thì đen mà. Hôm nay tôi không rảnh đôi co với mấy người. Giao con trai tôi ra đây, tôi muốn đưa Tiểu Ngôn đi. Gì xấu xa, con không đi với gì đâu. Tần Tiểu Ngôn, mới có bao lâu mà con đã bị người đàn bà Giang Noãn này dạy hư rồi? Có ai nói chuyện với mẹ ruột như con không hả? Giang Noãn, cô tự mình chơi bời thì thôi đi, còn muốn dạy hư con trai ta. Ta không thể để con trai ta bị ngươi liên lụy. Tiểu Ngôn, đi. Đi theo ta. Trình Uyển Nhu, ngươi có bị bệnh không vậy? Có gì thì cứ nhắm vào ta, thả nó ra. Ngươi bắt nạt con nít làm gì? Giang Noãn, bất kể ta đối xử với nó thế nào, nó vẫn là con trai của ta. Đây là sự thật không thể chối cãi. Ta khuyên ngươi nên biết điều một chút, tránh xa con trai của ta. Mẹ, ngươi rốt cuộc có chỗ nào xứng đáng làm mẹ? Ngươi, cái thứ chỉ cần có tiền là ngủ được, đồ rách nát. Ngươi có tư cách gì mà nói ta? Ngươi trước tiên hãy buông tay Tiểu Ngôn ra. Ngươi như vậy nó rất đau. Tay Tiểu Ngôn đau, ta sẽ đưa nó đi chữa bệnh. Liên quan gì đến ngươi? Điều ngươi cần làm bây giờ chính là cút khỏi đây cho ta. Chỉ cần Tiểu Ngôn ở bên cạnh ta. Tần Mục Viễn, cho dù ngươi có ghét ta thế nào, ngươi cũng không thể làm gì được ta. Hôm nay có ta ở đây, ngươi đừng hòng mang Tiểu Ngôn đi. Giang Noãn, đây chính là do ngươi tự chuốc lấy. Trình Uyển Nhu, Trình Uyển Nhu, đây là bệnh viện. Phát điên cái gì? Ngươi không sao chứ? Tôi không sao. Mục Viễn, sao huynh có thể đối xử với muội như vậy? Nàng ta suýt hại con trai của chúng ta, sao huynh còn bênh vực nàng ta? Tại sao bọn họ lại bắt cóc Giang Noãn? Ta nghĩ trong lòng ngươi hẳn rõ hơn ta. Trình Uyển Nhu, ta hỏi ngươi lại lần nữa, Tần Tiểu Ngôn thật sự là con ruột của ngươi sao? Mục Viễn, huynh đang nói gì vậy? Tiểu Ngôn là do muội mang thai 10 tháng sinh ra. Vậy sao? Vậy ngươi xem, đây là gì? Trình Uyển Nhu, ngươi mở ra xem cho kỹ. Ta hy vọng Trình tiểu thư có thể cho ta một lời giải thích hợp lý. Mẹ ơi, tay Tiểu Ngôn đau. Tiểu Ngôn ngoan, mẹ thổi cho con. Tần Tiểu Ngôn chính là con trai của ta, nó thật sự là con trai của ta. Trình Uyển Nhu, phát điên cái gì? Trên báo cáo giám định ADN này viết rất rõ ràng, mẹ ruột của Tần Tiểu Ngôn là Giang Noãn. Ngươi nói gì? Tiểu Ngôn là con trai của ta. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Phải thì sao? Tiện nhân như ngươi có tư cách gì sinh con trai của Mục Viễn? Tần Tiểu Ngôn chính là con trai của ta và Mục Viễn. Mẹ, con sợ.
Cho nên năm đó bác sĩ nói đứa bé ta sinh ra đã qua đời. Là ngươi. Là ta. Ngươi có thể làm gì ta? Nếu không phải là ta, ngươi ngay cả cơ hội mang thai đứa bé này cũng không có. Tần Mục Viễn, anh rõ ràng đã cho rằng Tiểu Ngôn là con trai của anh. Tại sao anh vẫn chưa chịu cưới em? Bởi vì cô không xứng. Người đâu? Đưa cô ta đi cho tôi. Tôi không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Đừng buông tôi ra. Tất cả những gì tôi làm đều là vì anh, Tần Mục Viễn. Đưa đi. Buông tôi ra. Tần Mục Viễn. Tiểu Ngôn, con là con của mẹ. Con là con của ta. Mẹ ơi. Năm đó bệnh tình của mẹ tôi trở nặng. Tôi thực sự không còn cách nào khác. Tôi biết mọi chuyện đã qua rồi. Noãn Noãn. Tần tổng, anh cũng ở đây sao? Bác sĩ Lý. Tiểu Noãn, lần trước đến vội quá, quên nói với cô. Năm đó cô đi gấp quá. Mẹ cô có để lại vài thứ, tôi vẫn chưa có dịp đưa cho cô. Đây là mẹ cô để lại cho cô. Cảm ơn anh, bác sĩ Lý. Còn giúp tôi giữ di vật của mẹ tôi. Lúc đó bệnh viện là nơi chịu trách nhiệm xử lý thi thể của mẹ cô, nên miếng ngọc bội này vẫn do tôi giữ. Chỉ tiếc là lúc đó mẹ cô ra đi quá đột ngột. Tối hôm đó bà ấy vẫn còn khỏe mạnh. Sao đột nhiên lại? Tối hôm đó bà ấy vẫn còn khỏe mạnh. Đúng vậy, bệnh tình của Giang phu nhân vẫn luôn ổn định. Thế nhưng không biết đêm đó tại sao đột nhiên lại trở nặng, rồi không qua khỏi. Đột ngột như vậy sao? Tối hôm đó có chuyện gì đặc biệt xảy ra không? Chuyện đặc biệt? Nếu nói đến chuyện đặc biệt, hình như có một người phụ nữ đến thăm bà ấy. Giang phu nhân nằm viện ở đây đã lâu. Đây là lần đầu tiên có người đến thăm bà. Yên là Mục Viễn. Yên là mẹ tôi bị người ta hãm hại. Sự việc bất thường ắt có ẩn tình. Điều tra một chút không phải sẽ rõ sao? Bác sĩ, ông còn nhớ người hôm đó trông như thế nào không? Người phụ nữ đó đeo khẩu trang và đội mũ. Tôi không nhìn rõ mặt cô ta. Tuy nhiên tôi nhớ ở khóe mắt cô ta có một nốt ruồi đỏ. Lẽ nào là cô ta? Tiểu Ngôn, con có đau không? Mẹ ơi, con xin lỗi, con gây rắc rối cho mẹ rồi. Chị là phụ huynh của Tần Tiểu Ngôn phải không? Con trai chị đánh nhau ở trường, còn làm bạn bị thương nữa. Chị xem chuyện này giải quyết thế nào? Thưa cô, Tiểu Ngôn nhà tôi bình thường rất ngoan. Tại sao nó lại đột nhiên đánh người ta? Ý cô là gì? Ý cô là tôi đang vu khống Tiểu Ngôn sao? Hèn gì là Tiểu Tam chỉ có thể dạy ra đứa con như vậy. Xin cô ăn nói cẩn thận, chú ý lời nói của cô. Tôi nói sai sao? Trình tiểu thư nói đúng đấy. Đàn bà không biết xấu hổ như cô chỉ hại con thôi. Trình tiểu thư. Trình Uyển Nhu. Thưa cô, xin cô đừng nghe vài lời nói của người khác mà đánh giá nhân phẩm của tôi. Tin đồn dừng lại ở người khôn ngoan. Hơn nữa, đây không phải là lý do để cô không hỏi nguyên nhân mà trách mắng Tiểu Ngôn nhà tôi. Tiểu Ngôn, sao con lại đánh bạn? Họ nói mẹ là Tiểu Tam không biết xấu hổ. Con nói không phải, họ liền đánh con. Cô giáo, cô nghe thấy chưa? Tiểu Ngôn nhà tôi mới là người bị bắt nạt. Mẹ ơi, sau này con sẽ không đánh nhau nữa. Được không mẹ? Mẹ đừng giận nữa. Phụ huynh của Tần Tiểu Ngôn đâu? Cút ra đây cho tao. Tôi là phụ huynh của Tần Tiểu Ngôn. Cô chính là con Tiểu Tam mà con trai tôi nói đến hả? Nhìn cũng có chút nhan sắc. Sao lại làm toàn chuyện vô liêm sỉ vậy? Con trai cô đánh con trai tôi. Hôm nay cô phải cho tôi một lời giải thích. Bà có thể nói lý lẽ một chút không? Là con trai bà ăn nói hàm hồ, động thủ trước. Tại sao chúng tôi phải xin lỗi? Cô làm rõ cho tôi nhé. Trường học này là do nhà họ Trương chúng tôi đầu tư. Tôi có thể bảo hiệu trưởng
đuổi học con trai cô. Sau này con trai cô muốn đi học cũng khó đấy. Vị phụ huynh này, bà có thể nói lý lẽ một chút không? Phụ huynh của Tần Tiểu Ngôn, nếu cô không muốn con trai cô bị đuổi học thì mau xin lỗi vị phụ huynh này đi. Nếu trường mầm non này có tác phong như vậy thì Tiểu Ngôn nhà tôi không học nữa cũng được. Khoan đã, muốn đi cũng phải xin lỗi con trai tôi đã. Hôm nay tao cho mày và con trai mày quỳ xuống trước mặt con trai tôi mà xin lỗi. Tôi xem ai dám bảo con trai của Tần Mục Viễn quỳ xuống xin lỗi. Ngươi là Tần tổng của tập đoàn Tần Thị. Tần tổng, tôi là người nhà họ Trương. Nhà chúng tôi có hợp tác với quý công ty. Nhà họ Trương nào? Tôi chưa từng nghe qua. Hôm nay tôi đến đây là để giải quyết chuyện của con trai tôi. Tôi nghe nói ngươi muốn vợ của Tần Mục Viễn ta cùng con trai quỳ xuống xin lỗi. Tần tổng, chuyện này có chút hiểu lầm. Là bạn học Tần Tiểu Ngôn đánh người trước. Chuyện ngươi sỉ nhục vợ ta sẽ kiện ngươi tội phỉ báng. Vừa hay, luật sư của Tần Thị ta gần đây rất rảnh rỗi. Ngươi cứ chờ mà nhận giấy triệu tập của tòa án. Tần tổng, tôi sai rồi. Ngài đại nhân đại lượng xin đừng chấp nhận. Còn về nhà họ Trương các ngươi, từ hôm nay trở đi sẽ không còn tồn tại nữa. Không được, không thể như vậy. Tiểu Ngôn ngoan, trường mẫu giáo này không tốt lắm, ba đổi cho con trường khác. Dạ. Không sao chứ? Tôi không sao. Tiểu Ngôn hôm nay dũng cảm bảo vệ mẹ. Tiểu Ngôn giỏi lắm. Tối nay mẹ nấu đại tiệc cho Tiểu Ngôn ăn, được không nào? Có đại tiệc ăn rồi. Alo, tôi đang chuẩn bị về nhà đây. Mua ít thức ăn rồi. Cũng được, nếu anh tiện đường thì qua đón em nhé. Alo, người đã gặp rồi. Tiền đặt cọc đến tài khoản là tôi hành động. Giang Noãn. Giang Noãn, cố lên. Bác sĩ, nhanh lên. Người nhà vui lòng đứng lại. Đang phẫu thuật. Noãn thế nào rồi? Sao lại đột nhiên gặp tai nạn xe chứ? Noãn rốt cuộc đắc tội với ai? Sao chuyện xui xẻo nào cũng không buông tha cô ấy? Tiểu Lâm, liên hệ cảnh sát giao thông. Tôi không tin đây là một vụ tai nạn bỏ trốn đơn giản. Nếu để tôi biết là ai, tôi nhất định cho hắn sống không bằng ngủm. Trong vòng 1 tuần tới cần theo dõi 24/24. Vậy khi nào cô ấy tỉnh lại? Điều này cần dựa vào tình trạng sức khỏe của mỗi người. Nhưng nếu 7 ngày không tỉnh lại, Giang tiểu thư rất có thể sẽ trở thành người thực vật. Tôi biết rồi. Điều tra ra chưa? Tên tài xế gây tai nạn đó như đã bốc hơi khỏi trần gian. Người của chúng ta hoàn toàn không tìm thấy hắn. Hơn nữa, xem từ camera giám sát thì giống tai nạn lái xe khi say rượu hơn. Nếu là tai nạn lái xe khi say rượu thông thường, tại sao lại giấu tài xế đi? Giang Noãn về nước chưa được 1 năm, muốn lấy mạng cô ta chỉ có vài người đó thôi. Trình Thị đúng là không coi Tần Mục Viễn tôi ra gì. Xem ra bài học tôi dạy trước đây vẫn chưa đủ. Thông báo xuống dưới, trong vòng 1 tuần tôi muốn thấy Trình Thị tuyên bố phá sản. Mẹ, bộ đồ hôm nay mẹ mua đẹp thật đấy. Hai người còn biết đường về sao? Trình Thiên Thành, ông phát điên cái gì vậy? Tôi phát điên cái gì? Sao bà không hỏi con gái ngoan của bà đã làm gì? Con làm gì chứ? Con còn giả ngu. Nếu không phải con chọc giận Tần Mục Viễn thì Trình Thị sẽ bị Tần Thị nhắm vào sao?
Bây giờ chuỗi vốn của Trình gia đã đứt. Những khách hàng trước đây hợp tác với Trình gia đều đồng loạt hủy đơn. Nói, rốt cuộc con đã làm gì mà chọc giận Tần Mục Viễn đến mức này? Ba, dạo này con có làm gì đâu? Hay là con gọi điện hỏi thử? Lâm trợ lý, tôi tìm Tần Mục Viễn. Trình tiểu thư muốn hỏi chuyện công ty phải không? Cụ thể đã xảy ra chuyện gì? Tôi khuyên cô nên hỏi mẹ cô. Bà ấy đã làm gì? Mẹ tôi? Đúng vậy. Đã làm rồi thì Trình thị các người hãy chuẩn bị gánh chịu cơn thịnh nộ của Tần thị đi. Mẹ. Lâm trợ lý nói, là tại mẹ. Phải, là mẹ làm thì đã sao? Nó dám cướp đàn ông của con gái mẹ thì nó đáng đời. Bà không phải luôn không quan tâm chuyện của Uyển Nhu và Mục Viễn sao? Mẹ, mẹ xử Giang Noãn rồi. Không, còn sống. Đây không phải là còn sống sao? Hơn nữa, tôi giúp con gái tôi thì có gì sai? Tôi là mẹ nó, tôi nên giúp nó chứ. Bà giúp hay lắm. Bây giờ Trình thị sắp bị ép phá sản rồi. Bà hài lòng chưa? Tôi. Hai người đi bệnh viện với tôi, đến tận mặt xin lỗi Giang Noãn đó đi. Muốn đi thì ông đi, tôi không đi đâu. Muốn tôi xin lỗi con tiện nhân đó, đừng hòng. Hơn nữa, Trình thị xong thì xong. Không phải còn nhà mẹ tôi sao? Chúng ta đâu có bị gì. Được. Được. Đi nào, Uyển Nhu, con đi với ba một lát. Ba, con cũng không đi. Con đi. Hắn ta chắc không nhận ra Giang Noãn đâu nhỉ? Nhất định là không nhận ra. Bao nhiêu năm rồi, hắn ta không thể nào vẫn còn yêu người đàn bà đó. Tần tổng, hôm nay tôi dẫn Uyển Nhu đến là đặc biệt muốn hướng ngài và Noãn Noãn cái này đích thân xin lỗi. Những chuyện này đều là do một mình vợ tôi làm. Tôi thay mặt cô ấy xin lỗi ngài và Noãn Noãn. Xin lỗi. Mong ngài rộng lượng, tha cho Trình gia chúng tôi. Trình tổng, nếu tôi nhớ không lầm thì Trình thị tập đoàn này là do ngài năm xưa tay trắng gây dựng nên, phải không? Ngài vì công ty của mình không tiếc bỏ rơi người vợ đang mang thai, quay đầu lấy luôn thiên kim Bạch thị. Tôi nói không sai chứ? Vậy ngài còn nhớ cái này không? Miếng ngọc bội này là... Miếng ngọc bội này là di vật mẹ Giang Noãn để lại cho cô ấy. Dung Dung cô ấy, mẹ của Giang Noãn, 5 năm trước đã qua đời rồi. Bà, Mục Viễn, hai người đang nói gì vậy? Sao con nghe không hiểu gì hết? Bà ấy qua đời như thế nào? Bị bệnh, không có tiền nằm viện. Nhưng năm đó bệnh tình của mẹ Giang Noãn đã thuyên giảm rồi. Chỉ là bà ấy đã gặp một người. Khó trách bà ấy không muốn đến đây. Tần tiên sinh, có thể cho tôi xem miếng ngọc bội này được không? Ba, hai người đang nói gì vậy? Miếng ngọc bội này là bảo vật gia truyền của Trình gia chúng ta. Tổng cộng có một cặp. Lúc chúng ta kết hôn đã nói rõ rồi, đợi con cái lớn lên sẽ chuyển lại. Trình tiên sinh, thật ra ngài không cần phải diễn kịch ở đây. Nếu ngài thật sự hoài niệm
thì ngài sẽ không chỉ chăm chăm nhìn miếng ngọc bội này. Ngay cả con gái ruột của ngài đang nằm trên giường bệnh, ngài cũng không muốn nhìn lấy một cái. Hơn nữa, ngài cũng đừng bịa chuyện nữa. Miếng ngọc bội này căn bản không phải là bảo vật gia truyền của Trình gia. Xem ra chuyện gì cũng không qua mắt được Tần tiên sinh. Cái này, Noãn Noãn là con gái tôi. Chúng ta là người một nhà. Tôi tin có ngài ở đây, Noãn Noãn sẽ không bị thiệt thòi. Ngài xem, có thể tha cho Trình thị được không? Ba đang nói gì vậy? Giang Noãn, cái con tiện nhân đó, cô ta. Tính ra cô ấy cũng là chị con. Cô ấy bây giờ đã gả cho Tần tổng rồi. Vậy Tần thị và Trình thị chúng ta chính là người một nhà rồi. Trình tiên sinh này thật sự là cái gì cũng có thể lợi dụng. Sao có thể như vậy? Sao cô ta có thể là Uyển Nhu? Tần tổng, cái đó, đứa nhỏ này không hiểu chuyện. Cậu xem, Noãn Noãn thì sao? Nếu đã ở bên cạnh cậu rồi, vậy chúng ta là người một nhà. Mọi chuyện xảy ra trước đây đều là hiểu lầm. Cậu xem có thể coi cái này. Cậu nói Trình tiên sinh thật là đại lượng. Noãn Noãn cảm thấy thế nào? Bác sĩ, tôi không sao, bác sĩ. Không biết Trình tiên sinh rốt cuộc mặt mũi lớn đến đâu mà còn nhận tôi làm con gái nữa chứ? Noãn Noãn, trước đây đều là lỗi của cha. Hơn nữa, cha cũng là cha ruột của con. Cha, vậy con muốn hỏi cha, năm đó lúc mẹ con mất, cha ở đâu? Lúc con bị con gái cha ép đi tiếp khách, cha lại ở đâu? Với thế lực của cha, muốn tìm được con và mẹ con không khó. Nhưng nhiều năm như vậy rồi, cha chưa từng xuất hiện. Cha vẫn nên nhận Trình Uyển Nhu làm con gái đi. Con chỉ có mẹ là người thân duy nhất. Noãn Noãn, ba biết con nhất thời không thể chấp nhận được. Ba cũng biết Uyển Nhu rất nhiều chuyện, nó đều ép buộc con. Thế nhưng hiện tại con sống cũng tốt mà. Tần Mục Viễn, tôi mệt rồi. Trình tiên sinh, ông về trước đi. Ý của Noãn Noãn đã rất rõ ràng. Ông thay vì ở đây diễn kịch với chúng tôi, chi bằng ông nên suy nghĩ thật kỹ làm sao để cứu vãn công ty của ông. Tiểu Lâm, Trình tiên sinh, mời. Noãn Noãn, ba đi trước đây. Giang tiểu thư tĩnh dưỡng 1 tháng là có thể xuất viện. Mục Viễn, em muốn xem miếng ngọc bội đó, được không? Được. Miếng ngọc bội này thật sự là một cặp sao? Tại sao mẹ lại chỉ để lại cho em có 1 miếng? Miếng ngọc bội này đúng là một cặp. Nhưng đây không phải là chuyện gia bảo của Trình gia. Tần Mục Viễn, sao em lại có cảm giác anh như cái gì cũng biết vậy? Vậy miếng còn lại đâu? Bí mật. Sau này anh sẽ nói cho em biết. Giang Noãn, ban đầu anh định đợi em khỏi hẳn rồi mới cầu hôn em, nhưng anh không đợi được nữa. Giang Noãn, khoảng thời gian này anh phát hiện ra anh đã thích em rồi. Anh không muốn em chỉ là mẹ của đứa bé trên hợp đồng. Anh muốn em có thể trở thành vợ thật sự của anh. Mẹ ơi, mẹ đồng ý với ba đi.
Tiểu Ngôn muốn mãi mãi ở bên mẹ. Được, em đồng ý. Con còn ở đây mà. Không sao đâu, con không thấy gì cả. Có quần chúng đã tố cáo ẩn danh Trình Thị xí nghiệp trốn thuế. Chủ tịch tập đoàn Trình Thị, Trình Thiên Thành hiện đang bị điều tra. Tổng tài, quả nhiên anh nghĩ không sai. Chúng tôi đã theo dõi Trình phu nhân 5 ngày, cuối cùng cũng tìm được tên tài xế đó. Hơn nữa, chúng tôi còn tìm được bệnh nhân 5 năm trước. Người đó tận mắt chứng kiến năm đó Trình phu nhân cố ý rút ống thở của mẹ vợ anh. Chuyện này đừng nói với Giang Noãn, để lộ bằng chứng cho Trình Thiên Thành. Ý ngài là chỉ để bà ta ngồi tù thì quá dễ cho bà ta rồi. Nếu bà ta yêu Trình Thiên Thành như vậy, vì hắn mà hại mẹ Giang Noãn, bây giờ lại muốn xử Giang Noãn, vậy thì để cho người đàn ông bà ta yêu nhất tự tay đưa bà ta vào tù. Trình tiên sinh, không đâu, trong mắt loại người như hắn chỉ có lợi ích. Vì công ty, hắn sẽ... Tôi đi làm ngay. Mẹ, các người dựa vào đâu mà bắt mẹ tôi? Mẹ cô bị tình nghi sát hại người, cần phải đi theo chúng tôi để tiếp nhận điều tra. Các người nói tôi sát hại người, các người có bằng chứng gì? Không có bằng chứng thì các người dựa vào đâu mà bắt tôi? Đúng, vụ án cô sát hại Giang Dung 5 năm trước đã có bằng chứng xác thực, cô không thoát được đâu. Cảm ơn anh đã cung cấp bằng chứng để chúng tôi đưa kẻ sát hại người ra trước tòa án. Ba, Trình Thiên Thành, anh, thì ra bao nhiêu năm nay anh vẫn không quên được con tiện nhân đó. Sao ba có thể đối xử với mẹ như vậy? Tại sao? Con hỏi tại sao? Bà ta đã làm ra bao nhiêu chuyện thương thiên hại lý thì phải bị pháp luật trừng trị. Tôi chỉ là đang thực hiện nghĩa vụ của một công dân tuân thủ pháp luật. Năm đó lúc bà hại Dung Dung thì nên nghĩ đến sẽ có ngày hôm nay. Nếu không phải bà ép tôi cưới bà, tôi và Dung Dung, còn có con gái Noãn Noãn của chúng tôi, bây giờ đã là một gia đình hạnh phúc biết bao. Trình Thiên Thành, anh có còn biết xấu hổ không? Năm đó, nếu không phải vì anh muốn Bạch gia chúng tôi hỗ trợ vốn, chủ động tiếp cận tôi, thì anh nghĩ tôi có thể để mắt đến anh sao? Bây giờ anh thấy tôi ép buộc anh rồi. Năm đó, lúc anh bỏ vợ trước, anh có chút do dự nào không? Câm miệng. Tất cả đều là do bà ép. Nếu không phải bà, Noãn Noãn sao lại không nhận tôi là ba? Tần Mục Viễn, hắn ta có thể đối đầu với Trình gia chúng ta sao? Bà nói đi chứ. Trình Thiên Thành, tôi nói cho bà biết, tất cả đều là do bà tự làm tự chịu. Đồng chí cảnh sát, tôi hy vọng đồng chí canh chừng bà ta thật tốt, đừng để tên sát nhân này ra ngoài gây hại cho xã hội. Ông chính là một kẻ đạo đức giả. Bạch vợ tôi thật là mù quáng, mới để ý đến loại người cặn bã như ông. Ông sẽ không mất tử tế đâu. Mẹ, mẹ, cha, mẹ làm tất cả những điều này đều là vì cha. Sao cha có thể đối xử với mẹ như vậy? Uyển Nhu, Trình gia chúng ta đang ở trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Nếu không phải vì cô ta, Tần Mục Viễn sẽ không ra tay với Trình gia chúng ta. Chúng ta chỉ có thể đại nghĩa diệt thân. Tần Mục Viễn mới có khả năng tha cho chúng ta một con đường sống. Chỉ có hy sinh một mình cô ta mới có khả năng bảo toàn cả nhà chúng ta. Giang Noãn, tất cả đều là tại cô. Cô đã hủy hoại gia đình tôi, cô cũng đừng hòng sống yên ổn. Cậu chủ nhỏ đã uống thuốc và ngủ rồi. Trình tiểu thư, cô chắc chắn sẽ không làm hại cậu chủ nhỏ chứ? Sẽ không. Cô mau giao nó cho tôi.
Trong thẻ này có 300 vạn, đủ cho cô sống nửa đời sau. Bây giờ cô thu dọn đồ đạc rồi nhanh chóng xuất ngoại đi. Đợi đến khi Tần Mục Viễn phát hiện ra, chúng ta sẽ không ai chạy thoát được. Là Tần Mục Viễn ép tôi thành như thế này. Ngươi cũng đừng trách tôi. Nói gì vậy? Bảo mẫu chăm sóc nó đâu? Được, tôi tới ngay. Có chuyện gì vậy? Tiểu Ngôn biến mất rồi. Tôi đi tìm với anh. Không cần đâu. Sức khỏe cô vừa mới hồi phục. Yên tâm đi. Tôi nhất định sẽ không để Tiểu Ngôn chịu bất kỳ tổn thương nào. Muốn cứu con thì một mình đến sân thượng bệnh viện. Xin chào. Số điện thoại quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Trình Uyển Nhu đã đưa Tiểu Ngôn đi rồi. Tôi sẽ lên sân thượng gặp cô ta. Đây là lựa chọn của cô ấy. Noãn Noãn, chúng tôi đến đón cô xuất viện rồi. Hai người đây là... Tôi và Lâm Tân đã ở bên nhau rồi. Đúng rồi. Hôm nay tôi đến là muốn nhờ cô giúp đỡ. Được đấy. Ông được mỹ nhân về rồi. Nói đi, chuyện gì? Được thôi. Không vấn đề gì. Linh Linh, cô chắc chắn đây là váy phù dâu cô chọn cho tôi chứ? Đúng vậy, phù dâu của tôi nhất định phải thật xinh đẹp. Nhưng mà không được. Sao tôi có thể lấn át cô được chứ? Thôi nào, không còn thời gian nữa rồi, đi thôi. Tổng tài, ngài đừng soi gương nữa. Khí chất của ngài thế này chắc chắn sẽ áp đảo toàn khu. Bên đó đã chuẩn bị xong hết chưa? Cô ấy sẽ đến chứ? Giang tiểu thư đã trên xe đến đây rồi. Ngài nên chuẩn bị ra ngoài thôi. Hạ Linh, rốt cuộc cô đang làm gì vậy? Đi về phía trước đi, nhiều người thế này. Cô đừng làm tôi mất mặt đấy. Cô đang giở trò quỷ quái gì vậy? Bất ngờ chưa? Noãn Noãn, chúng ta đã cùng nhau trải qua quá nhiều sóng gió. Mặc dù theo thỏa thuận chúng ta đã đăng ký kết hôn rồi, nhưng anh vẫn nợ em một đám cưới long trọng dành riêng cho em. Hôm nay ở đây, Giang Noãn sẽ trở thành vợ của Tần Mục Viễn. Tần Mục Viễn, anh xin thề anh sẽ yêu em, bảo vệ em suốt đời. Em đồng ý chứ? Mẹ ơi, mẹ mau đồng ý đi. Mau đồng ý đi. Em đồng ý. Chẳng phải em vẫn luôn hỏi anh nửa kia của ngọc bội này ở đâu sao? Nửa kia ở chỗ anh. Điều này rốt cuộc là ý gì? Tần Mục Viễn, anh còn giấu em bao nhiêu chuyện nữa? Muốn biết hả? Đêm nay có cả một đêm để kể cho em nghe câu chuyện của chúng ta. Anh vẫn chưa nói cho em biết ngọc bội đó rốt cuộc là chuyện gì. Thật ra trước khi em chào đời, anh đã gặp mẹ của em rồi. Mẹ em mới mang thai. Còn cha em thì chưa bám víu vào nhà họ Bạch. Còn cặp ngọc bội này là cha mẹ anh đưa cho mẹ em. Khi ấy mẹ em nhất quyết không chịu nhận tiền, nên mẹ anh đã đưa cho mẹ em cặp ngọc bội này.
Nếu mẹ em sinh con trai, bà ấy có thể mang ngọc bội này đến Tần gia. Chúng ta sẽ kết nghĩa huynh đệ. Còn nếu là con gái thì sẽ là thê tử của Tần Mục Viễn. Khó trách. Khó trách khi anh nhìn thấy ngọc bội lại có thái độ như vậy. Vậy nên em là thê tử của anh là chuyện được định sẵn từ lâu rồi. Tôi muốn ba và mẹ. Alo, Linh Linh, cô mau tới đây đi. Tôi thật sự không quản nổi tiểu tổ tông này nữa rồi. Tiểu Ngôn, em muốn tìm mẹ đến vậy sao? Vậy em có muốn mẹ và ba mãi mãi ở bên nhau không? Có. Mẹ và ba đang sinh em gái cho em đấy. Nếu em đến đó, em gái sẽ không dám ra ngoài đâu. Vậy hả? Vậy em sẽ đợi em gái ra đời. Vậy bây giờ chúng ta có thể tiếp tục đêm tân hôn của mình rồi đúng không? Đêm nay sẽ không còn ai quấy rầy chúng ta nữa. Vợ, anh đã từng nói với em, anh yêu em chưa? Chồng, em cũng yêu anh.